Em ơi, hành bao nhiêu một cân? 50.000 chị ạ. Em nhận cho chị nửa cân tỏi, nửa cân hành. Vâng. Đây 1.000 xả. 5.000 xả đây. Một quả bí này nhá. Vâng. Bí này bở thơm không em? Vâng, thơm ngon chị ạ, bí má. Sáng nay sau khi đưa con trai đi học, mình ghé chợ để mua đậu và thịt chân giò về để làm món bún đậu mắm tôm cho cả nhà. Thịt chân giò sau khi bó chỉ và rửa sạch, mình sẽ cho vào nồi luộc. Trong khi chờ thịt chín, mình sẽ đi rán đậu. Bây giờ thì mình nhặt rau và cho rau vào ngâm nước muối tầm khoảng 3 phút thì mình thay nước và rửa sạch rồi để ráo. Và bây giờ thì mình sẽ làm nước chấm cho món bún đậu của mình. Mình sẽ sử dụng ở đây là một trái chanh. Bạn nào không thích ăn chanh thì có thể thay bằng quất cũng rất là ngon. Mình đập dập và bằm nhuyễn khoảng 7 tép tỏi. Này mình làm cho 2 người ăn nhé. Ớt tầm 3 trái. Bột ngọt 1/4 muỗng cà phê. Mắm tôm 3 muỗng cà phê. Đường 2 thìa canh ăn phở. 3 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ sử dụng cái loại dầu ăn vừa chiên đậu hũ xong nha. Vì cái dầu này nó sẽ rất là thơm và nó khử cái mùi mắm của chúng ta không còn nồng nữa. Và đây chính là cái điều quyết định cho cái món bún đậu mắm tôm của chúng ta trở nên đặc biệt hơn. Bây giờ thì mình đánh đều tay và cho nó, khi nào thấy sùi bọt lên thì ok nha. Bây giờ thịt chân giò đã chín, mình vớt ra, cho vào chậu nước lạnh cho thịt nó không bị đen. Và mình đi thái chả cốm. Cái món bún đậu mắm tôm này thì có cái món chả cốm này là ăn rất là hợp. Và thịt chân giò sau khi để nguội mình thái lát vừa ăn. Đó, sau khi mình chế biến xong thì mình có được một cái đĩa. Mình chỉ ăn đậu này, chả cốm và thịt chân giò. Nếu bạn nào thích thì có thể bổ sung thêm dồi nướng, lòng lợn, gan. Còn mình chỉ thích ăn 3 thứ này thôi. Và đây là thành quả của mình. Mời cả nhà ăn cùng với mình nha. Cả nhà ăn xong thì trời bắt đầu mưa to. Và những hôm trời mưa này thì ốc sên sẽ ra ngoài kiếm ăn rất là nhiều. Vì vậy cả nhà mình rủ nhau tối nay sẽ đi bắt ốc sên. Và bây giờ thì trời đã tối. Cả nhà đạp xe ra công viên. Ở đây có những bãi cỏ mà được trồng và ốc sên ở đây rất là nhiều.
sên sau khi bắt về mình sẽ cho chúng ăn rau và trái cây tầm 10 ngày để loại bỏ hết các tạp chất bẩn. Rồi sau đó mình mới chế biến thành món ăn. Một đôi luôn. Mình bắt ốc sên về ăn, người ta lại tưởng mình bắt về cho mình. Đây lại đây nhiều này con. Đấy, nhiều chưa? Wow, toàn con ốc sên to thôi. Sau mỗi trận mưa thì ốc sên sẽ bò ra để đi kiếm ăn. Xách cái túi ra đây để mình nhặt. Mẹ thẳng xe đi ngồi ốc lên nhá mọi người. Ấy, nhìn thấy ốc sên không? Vừa nãy con vừa thấy. Vừa nãy con vừa thấy ốc sên không? Ở đâu? Bên kia. Đâu? Đâu? Bây giờ thì mình sẽ rửa sạch ốc sên đi và cắt xà lách cho nó ăn. Ốc sên là một loại ăn lá, ăn trái cây. Chúng rất là dễ nuôi nha. Mình sẽ nuôi tầm 10 ngày. Mỗi ngày mình sẽ cho chúng ăn một loại thức ăn khác nhau. Thịt ốc sên rất là nhiều protein, kẽm, kali và magie. Nói chung là một thực phẩm rất là tốt cho sức khỏe. Được dùng làm thuốc chữa bệnh. Tuy nhiên chúng ta cần chế biến thật sạch sẽ, bởi vì ốc sên nó thường bò đi khắp nơi ở trên mặt đất. Và vì vậy khi mình chế biến thì mình cần phải chế biến kỹ càng để loại bỏ chất bẩn trong con ốc sên. Chúc cả nhà xem video vui vẻ. Các bạn thấy video hay ấy,
cho Như Thảo xin một like và một nút đăng ký kênh để Như Thảo có thêm động lực ra nhiều video hay hơn nữa nha. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.